con chó này đang nằm nghỉ rất bình yên, chẳng hề biết điều gì sắp xảy ra. Bất ngờ, một người đàn ông cầm một con gấu bông hình sư tử rồi nhẹ nhàng đặt ngay trước mặt nó. Ban đầu chú chó còn ngơ ngác, như đang nghĩ, ủa, con gì vậy? Nhưng chỉ vài giây sau, khi nhìn kỹ cái đầu sư tử, nó giật mình bật dậy rồi lùi lại liên tục. Cả nhà được phen cười nghiêng ngã vì màn hù dọa quá thành công. Đúng là sư tử giả thôi mà cũng đủ làm bốt mất bình tĩnh. Bạn nghĩ chú chó có bị lừa không? Hãy bình luận.